Tình cảm giữa người với người cứ nhạt một chút sẽ tốt hơn. Thân thiết quá dễ nảy sinh oán nghiệp. Mọi sự trên đời đều có hai mặt của nó. Quan hệ giữa người với người cũng như vậy. Hôm nay hai người quá tốt với nhau, ngày mai có thể sẽ tuyệt giao không nhìn mặt. Và đôi khi ân oán nảy sinh lại là vì chúng ta quá thân thiết. Nếu lúc nào cũng đậm như mật, ắt sẽ có lúc phải phân tách. Lão Tử nói, những mối quan hệ như thế, một khi có mâu thuẫn sẽ trở nên xa cách vô cùng. Tình cảm nếu được hâm nóng mỗi ngày, nhất định sẽ có lúc giảm nhiệt. Đó là quy luật của vũ trụ. Từ trước đến giờ, tôi rất ít gọi điện thoại cho bạn bè. Thậm chí là bạn bè có nhắn tin, tôi cũng ít khi trả lời hoặc quên không trả lời. Tôi cho rằng cứ bình thường, nhạt nhạt một chút sẽ tốt hơn. Mặc dù có thể rất lâu không gặp nhau, nhưng khi đã gặp nhau, mọi người vẫn là bạn. Bởi trong ký ức của chúng tôi vẫn giữ những điều tốt đẹp trong quá khứ. Vậy là đủ. Giữa người với người, hãy cứ duy trì khoảng cách. Khoảng cách này thể hiện cả ở việc giao tiếp. Không nên nói nhiều, bởi nói nhiều có khi sẽ thừa, không có tác dụng. Cho dù là vợ chồng hay các thành viên trong gia đình, vẫn cần giữ một khoảng cách phù hợp, vừa phải. Có khoảng cách mới có tình cảm. Trước đây tôi có quen một người, quan hệ giữa tôi và người đó rất tốt. Người đó nói với tôi, cậu đừng giảng Phật Pháp với tôi, cậu có thể siêu độ cho người khác, nhưng không thể siêu độ được tôi. Tôi nghĩ cũng phải, chúng tôi thân thiết quá mà. Sau này, anh ta vào trang cá nhân của tôi và ngộ được khá nhiều điều. Từ việc này tôi mới phát hiện, giữa người với người vẫn nên giữ một khoảng cách, như vậy sẽ tốt hơn trong mọi chuyện. Quá gần gũi, quá thoải mái, mỗi người lẽ tự nhiên sẽ dần đánh mất sự cung kính dành cho đối phương. Vì thế mà khó nhìn ra phẩm hạnh sự nỗ lực của nhau. Tình cảm thân thiết, tốt đẹp thường sẽ làm nảy sinh lòng tham. Lòng tham này chính là nguồn cơn khiến cho chúng ta hận đối phương. Không có tình yêu sâu đậm, sẽ không có hận thù sâu sắc. Quá gần gũi, người thầy khó có thể siêu độ cho học trò. Trái lại, học trò thường nhìn thấy những nhược điểm của người thầy. Quan hệ giữa người với người thực sự rất thú vị. Không có lòng cung kính, rất khó để duy trì lâu dài. Giữa vợ và chồng cũng vậy. Thế nên, giữa người với người, sống được với nhau thực sự là một nghệ thuật, là một môn học mà có lẽ mỗi người phải học chăm chỉ cả đời và không dễ chút nào. Cá nhân tôi cho rằng, có một điểm rất quan trọng khi đề cập đến vấn đề này. Đó là điều đầu tiên, mỗi người cần phải có một tấm lòng, không mưu cầu, không yêu cầu áp đặt đối phương. Những việc mình không muốn không áp đặt cho người khác. Thay vào đó, hãy làm hay nghĩ cho họ. Như thế mối quan hệ giữa người với người mới có thể tốt dần lên được. Rất nhiều người càng chơi với nhau, mối quan hệ càng trở nên xấu đi. Bởi lẽ mỗi cá nhân đã yêu cầu quá nhiều. Đó chính là nguyên nhân dẫn đến cái gọi là lật mặt ở những người bạn. Quân tử kết giao nhạt như nước lã. Cứ để các mối quan hệ của chúng ta nhạt như vậy. Đừng yêu cầu đối phương cái gì cũng phải đẹp, phải tốt. Ngoài ra, hãy giữ lòng biết ơn đến người đã giúp mình. Chỉ có lòng biết ơn tương tác qua lại với nhau mới có thể duy trì những mối quan hệ lâu dài. Giữa vợ chồng, nếu không tồn tại hai chữ cảm ơn, hai người sẽ trở thành những kẻ đòi nợ không hơn. Hai kẻ đòi nợ sống cạnh nhau, đòi nợ lẫn nhau, thử hỏi liệu có vui? Hai con người với nhau, lúc thân thiết, hai người có thể mặc chung một cái quần, nhưng một khi đã rơi vào mâu thuẫn, có thể có chết cũng không nhìn mặt nhau. Nguyên nhân là bởi cả hai phía đã từng quá tốt, quá thân thiết với nhau. Mọi ân oán, xung khắc giữa người với người nảy sinh trong cuộc sống, một phần là do chúng ta quá tốt với nhau. Trong một gia đình, một cơ quan, thậm chí là giữa bạn bè với nhau cũng vậy. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Nếu yêu mến ngôn tình, các bạn đừng quên bấm like, share và subscribe kênh để theo dõi những video mới nhất của ngôn tình nhé. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn.